Xin chào. Sau đây là một số tin tức đáng chú ý được cập nhật lúc 17 giờ. Tổng Bí thư Tô Lâm, Chủ tịch nước Lương Cường và Thủ tướng Phạm Minh Chính hôm nay gửi điện chúc mừng ông Trump được bầu làm Tổng thống Mỹ, khẳng định Việt Nam coi Mỹ là đối tác có tầm quan trọng chiến lược. Lãnh đạo cấp cao Việt Nam tin tưởng rằng với nền tảng vững chắc được các thế hệ lãnh đạo hai nước gây dựng trong gần 3 thập kỷ qua, với sự ủng hộ mạnh mẽ của ông Trump trong nhiệm kỳ thứ nhất cũng như nhiệm kỳ mới, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt-Mỹ sẽ tiếp tục phát triển sâu rộng, hiệu quả, bền vững. Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cùng ngày cũng gửi điện mừng tới ông James David Vance, Phó Tổng thống đắc cử Mỹ. Ông Trump, 78 tuổi, ngày 6 tháng 11 giành chiến thắng trong cuộc bầu cử năm nay để trở thành Tổng thống thứ 47 của Mỹ và sẽ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 năm 2025. Ông là Tổng thống Mỹ đầu tiên đảm nhận 2 nhiệm kỳ không liên tiếp trong một thế kỷ qua. Trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình, ông Trump từng 2 lần tới Việt Nam vào năm 2017 và 2019. Việt Nam và Mỹ nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vào năm 2023. Mỹ hiện là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, trong khi Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Mỹ. Làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tư pháp sáng nay, Tổng Bí thư Tô Lâm yêu cầu quá trình thẩm định, xây dựng luật tuyệt đối không để xảy ra lợi ích nhóm, tác động pháp luật hoặc để lọt yếu tố an ninh ảnh hưởng đến lợi ích quốc gia. Quy trình xây dựng pháp luật cần đảm bảo dân chủ, minh bạch, khả thi, đánh giá tác động chính sách thực chất, thực hiện cơ chế tiếp thu, giải trình ý kiến góp ý của các đối tượng chịu tác động là người dân, doanh nghiệp, không để lợi ích nhóm, lợi ích cục bộ, không đẩy khó khăn cho người dân, doanh nghiệp trong thiết kế các quy định pháp luật. Theo Tổng Bí thư, một số chủ trương, định hướng lớn của Đảng chưa được thể chế kịp thời, đầy đủ hoặc đã thể chế nhưng tính khả thi không cao. Chất lượng xây dựng, hoàn thiện pháp luật chưa đáp ứng yêu cầu thực tiễn, một số luật mới ban hành đã phải sửa đổi, các quy định còn chồng chéo, gây thất thoát, lãng phí nguồn lực, chưa thực sự tạo thuận lợi thúc đẩy đổi mới sáng tạo, thu hút nguồn lực nhà đầu tư trong và ngoài nước, nguồn lực trong dân. Việc phân cấp, phân quyền phần lớn chỉ dừng ở chủ trương, chưa triệt để, chưa rõ trách nhiệm, tổ chức thực thi pháp luật, chính sách vẫn là khâu yếu. Ông cho rằng để đất nước tiến vào kỷ nguyên mới, sớm hoàn thành các mục tiêu chiến lược mà Đảng đã đề ra, thực tiễn nóng bỏng đòi hỏi công tác xây dựng pháp luật ở tầm cao mới, thật sự tạo động lực mạnh mẽ cho phát triển. Xây dựng pháp luật phải dứt khoát từ bỏ tư duy không quản được thì cấm. Luật chỉ quy định vấn đề thuộc thẩm quyền Quốc hội, không luật hóa quy định của nghị định và thông tư. Mỗi lượng vàng vừa giảm 6 triệu đồng so với hôm qua. Cụ thể, SJC niêm yết giá vàng miếng quanh 81 và 85,5 triệu đồng, tức hạ 6 triệu đồng chiều mua và 3,5 triệu đồng chiều bán. Nhẫn trơn tại SJC xuống 81,7 và 84 triệu đồng, thấp hơn 4,7 triệu đồng mua vào và 4 triệu đồng bán ra. Giá nhẫn trơn tại các nhà vàng khác đều giảm mạnh. Tại Doji xuống 81,4 và 83,8 triệu đồng, tại PNG, giá nhẫn trơn xuống 82,9 và 84 triệu đồng. Hôm nay biểu giá vàng miếng giảm liên tục với biên độ mạnh hơn nhiều so với đà giảm của thế giới. Trên thị trường quốc tế, mỗi ounce vàng bốc hơi tới 100 đô la Mỹ trong 24 giờ qua. Hiện giá vàng thế giới neo quanh 2.654 đô la Mỹ một ounce. Kim loại quý lao dốc do giá USD tăng sau khi ông Trump đắc cử tổng thống Mỹ. USD mạnh lên khiến vàng kém hấp dẫn với người mua ngoài Mỹ. Chỉ số đô la index hiện lên cao nhất 4 tháng do nhà đầu tư đặt cược chính sách nâng thuế nhập khẩu mạnh tay của Trump sẽ khiến lạm phát Mỹ tăng tốc, buộc lãi suất phải duy trì ở mức cao thêm một thời gian nữa. Giá USD mua bán tại các ngân hàng thương mại sáng nay cũng tăng kịch trần, vượt mức kỷ lục thiết lập từ hồi giữa năm. Vietcombank sáng nay niêm yết giá mua bán USD quanh 25.167 đồng và 25.497 đồng. Trên thị trường tự do, giá USD quanh 25.745 đồng và 25.845 đồng. Từ 15 giờ hôm nay, giá xăng, dầu cùng tăng 350 đến 770 đồng một lít, trừ ma rút. Giá xăng RON 95 tăng 350 đồng, lên 20.850 đồng một lít. E5 RON 92 ở mức 19.740 đồng một lít, thêm 340 đồng. Các mặt hàng dầu đều tăng 460 đến 770 đồng, riêng ma rút giảm 70 đồng 1 kg. Hiện, giá xăng dầu đã được kéo về mức thấp hơn so với cuối năm 2023. Hôm nay, Liên Bộ vẫn không trích, lập quỹ bình ổn xăng dầu, tương tự các kỳ điều hành trước đây. Tính tới hết quý 2, quỹ này còn hơn 6.000 tỷ đồng, giảm khoảng 600 tỷ so với cuối năm 2023. Giá nhiên liệu tuần qua biến động do xung đột tại khu vực Trung Đông, OPEC cộng hoãn kế hoạch tăng sản lượng khai thác dầu, xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine vẫn tiếp diễn. Các yếu tố này khiến giá xăng dầu tăng, giảm tùy mặt hàng. Chiều tối qua, cầu Lũng Cáng dài 44 m, rộng 3,5 m, bắc qua con suối ở xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên ở Hà Giang bất ngờ đổ sập trong lúc đang thi công. Sự việc không gây thiệt hại về người. Hôm nay đoàn kiểm tra của huyện xuống hiện trường để xác định nguyên nhân cũng như tìm phương án khắc phục. Tại hiện trường, cầu mới đã hoàn thành 2 trụ, đơn vị thi công đang làm nhịp treo qua suối. Thời điểm sự cố, nước suối thấp, trời không mưa. Trước đó, đợt mưa lũ tháng 6 đã làm cầu treo bị sập, cô lập hơn 70 hộ dân. Hàng ngày người dân bám theo nhịp cầu gãy hoặc dùng bè qua suối gây mất an toàn. Cầu đang được xây mới, kinh phí 3 tỷ đồng, trong đó nhà hảo tâm hỗ trợ 2 tỷ, huyện Vị Xuyên đối ứng 1 tỷ. Dự kiến công trình hoàn thành sau 3 đến 4 tháng. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV hôm nay đưa tin, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi thông điệp chúc mừng ông Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ, đồng thời đề nghị hợp tác thay vì đối đầu.
CCTV không nói rõ lời chúc mừng được gửi vào thời điểm nào. Trong thông điệp, ông Tập bày tỏ với ông Trump rằng hai nước phải hòa hợp và tăng cường đối thoại, giải quyết hợp lý những khác biệt, mở rộng hợp tác cùng có lợi và tìm ra cách đúng đắn để hòa hợp trong kỷ nguyên mới, mang lại lợi ích cho hai nước và thế giới. Ông Tập chỉ ra rằng lịch sử cho thấy Trung Quốc và Mỹ được hưởng lợi khi hợp tác và chịu tổn hại khi đối đầu. Thêm rằng mối quan hệ chung, Mỹ ổn định, lành mạnh và bền vững có lợi cho cả hai nước và phù hợp với mong đợi của cộng đồng quốc tế. Ông Trump chưa lên tiếng về tuyên bố của Chủ tịch Trung Quốc. Trong giai đoạn tranh cử, ông Trump từng đe dọa sẽ áp thuế 60% với mọi hàng hóa Trung Quốc nhập khẩu vào Mỹ. Trong nhiệm kỳ đầu tiên, ông cũng đã phát động chiến tranh thương mại với Trung Quốc. Ngoài ông Tập, nhiều lãnh đạo trên thế giới cũng đã đăng thông điệp hoặc gọi điện chúc mừng ông Trump. Cổ phiếu Tesla tăng vọt sau tin ông Trump đắc cử Tổng thống Mỹ, giúp Elon Musk có thêm 26,5 tỷ USD trong một ngày. Chốt phiên giao dịch ngày 6 tháng 11, cổ phiếu hãng xe điện Tesla tăng 14,7%, lên cao nhất kể từ tháng 7 năm 2022. Đây cũng là mức tăng mạnh nhất thế giới hôm qua. Hiện tại, Musk sở hữu 290 tỷ USD và vẫn là người giàu nhất thế giới. Hãng xe điện được kỳ vọng hưởng lợi từ việc ông Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ, trong khi các đối thủ cùng ngành đang đối mặt với tương lai khó đoán. Tesla sẽ có lợi thế so với các đối thủ nếu Mỹ giảm ưu đãi thuế cho xe điện. Cổ phiếu Tesla tăng vọt, các hãng xe điện khác lại lao dốc. Rivian Automotive mất 10%, Lucid Group giảm 8%. Cổ phiếu các hãng xe châu Âu cũng bị bán tháo do lo ngại Trump nâng thuế với xe nhập khẩu. Musk là người ủng hộ nổi bật nhất cho chiến dịch tranh cử của Trump năm nay. Ông đã chi hơn 130 triệu USD cho siêu ủy ban America PAC, khiến nhóm này trở thành một phần quan trọng trong nỗ lực giành lại Nhà Trắng của Trump.